Hello anh em, nay mình lên Tân Điện ngày thứ ba. Là chuyến Tân Điện đấy anh em. Lại kéo dữ à. Lên vòng lao hả? Đây tự nhiên lòng lên con đấy anh em. Cái này chậm ăn quá. Lên hàng em ơi. Rồi luôn. Đây là mặt của anh Niên sau khi câu cái tay cái kiền luôn. Giờ bỏ ngày công tâm luôn rồi. Con vô lắm rồi. Lên nổi đó. Đây này. Em kia tự đi em. Theo ai rồi? Mày kia nặng quá chưa? Rồi lên hàng nha anh. Một mình vừa quay vừa câu nên mình không quay không được, lên cá không được. Cá ăn nha nè. Lên hàng anh em ơi. Qua ra mới có clip tăng này sáng rồi. Đồ này nhiều dữ. Đồ ghê à? Để chắc còn 2-3 kg nữa. Lên. Không có làm về cá thích thì sao? Ghê không? Lên bài hay chưa? Đây lên con nữa nha anh em. Rồi gửi mày. Gửi mày. Gửi.
Đây. Đóng luôn cái đi. Đóng mẹo luôn đi. Hãy cần lên lúc luôn. Đây có cá nha anh em. Có nữa nha. Sao mất cái đầu móc rồi? Lên hàng anh em ơi. Rồi. Tới rồi. Rồi. Dài ơi. Bự chứ kìa. Đây chỉ làm cái về đó anh em. Rút hả? Rút về. Rồi. Này nó sợi cao quá anh em. Gì mất sốt chứ hả? Rồi lên luôn. Nó ngồi me nãy giờ. Một người đó cố cần anh em. Nản quá về luôn rồi. Đây lên hàng đó anh em. Nó heo quá anh em. Ít người câu. Cá ăn chậm nữa. Hôm qua gánh tim mày không kịp luôn. Bữa nay cá ăn chậm. Rất thôi anh em ơi.